Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách kho cá cơm theo cách riêng của mình. Mỗi người có cách kho khác nhau và đây là bí quyết giúp cá thấm vị đậm đà, thịt cá săn chắc không bị gãy nát. Món này vô cùng bắt cơm luôn. Hãy cùng mình vào bếp và thực hiện ngay nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Mình có 500 g cá cơm đã được rửa sạch với muối loãng. Bây giờ mình sẽ cho cá vào thố. Các bạn có thể dùng cá lồng tông hoặc là cá bóng trứng cũng ngon luôn nha. Và mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh vung đường. Trộn đều lên cho cá thấm đều muối và đường. Và mình để ở đây ít nhất là 30 phút nha các bạn. Cứ sau 15 phút thì các bạn trộn cá lên để cho cá thấm đều ha. Nếu để thời gian lâu hơn các bạn nên cho vào ngăn mát tủ lạnh để cá được tươi nha. Sở dĩ mình ướp đường nhiều hơn muối là giúp cho thịt cá săn chắc hơn, thịt cá trong và giữ được độ tươi ngon của cá đó các bạn. Rồi mình pha sốt kho luôn, gồm có 3 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh nước màu đường, nửa muỗng canh tương ớt, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/3 muỗng canh đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước, khuấy đều và mình để ở đây chút nữa mình sẽ dùng đến ha. Trong khi chờ ướp cá thì mình sơ chế các nguyên liệu thơm. Dùng một củ hành tím lớn mình cắt ra và băm nhỏ ha. Thêm 3 tép tỏi mình cũng băm nhỏ ra luôn. Hai tép hành lá này thì mình cắt khúc phần đầu hành, còn phần lá hành thì mình cắt nhỏ để rắc lên thành phẩm cho thơm ha. Cắt khoanh thêm vài trái ớt để trang trí nữa. Cá thì mình có một ít mỡ sẽ ngon hơn. Mình dùng ở đây là 150 g mỡ heo. Các bạn có thể chọn mỡ gáy ăn sẽ giòn hơn nha. Mình trụng sơ mỡ qua nước sôi. Sau đó mình cắt thành miếng vuông như thế này ha. Cá sau khi đã ướp được 30 phút rồi thì mình đổ ra rổ cho ráo nước nè. Nước ướp này đó các bạn bỏ đi nha. Trước khi kho cá thì mình sẽ thắng phần mỡ này nha các bạn. Cho mỡ vào chảo, thêm một chút nước. Mình sẽ thắng cho đến khi mỡ ra nước. Phần tóp mỡ từ từ vàng lại là được ha. Khi tóp mỡ vàng thì mình vớt ra chén. Còn lại phần nước mỡ trong chảo thì mình cho hành tím và tỏi vào, phi cho đến khi vàng thơm. Rồi mình cho hết ra chén luôn. Cho lại vào nồi 2 muỗng canh mỡ hành tỏi phi lúc nãy đó. Mình mở lửa vừa rồi mình cho cá vào. Trộn đều lên cho cá thấm mỡ hành, giúp cá thơm hơn. Sau đó thì mình dàn đều mặt cá ra và mình cho sốt kho vào. Khi cá sôi lên thì mình đậy nắp lại và hạ lửa nhỏ để kho nha. Sau 5 phút thì mình mở nắp và trỡ những con cá nằm ở bên trên cho cá thấm đều gia vị nha các bạn.
và mình cho thêm vài trái ớt vào kho cùng. Thỉnh thoảng các bạn lắc nhẹ nồi để nước kho thấm đều ha. Tuyệt đối không được trộn cá, vì lúc này cá rất mềm, dễ bị gãy nát lắm nha. Mình cứ kho với lửa riu riu như vậy đến khi lượng nước kho từ từ sắc lại. Sau khi kho được 20 phút với lửa nhỏ riu thì cá đã lên màu nâu đẹp. Mình cho vào một muỗng canh mỡ hành phi còn lại lúc nãy đó. Gốc hành lá và tóp mỡ mình cho vào luôn. Và mình để lửa thật nhỏ, kho thêm 5 phút nữa nha các bạn. Như vậy là được rồi, mình tắt bếp, cho tiêu và một ít hành lá nữa. Thời gian kho cá là 25 phút. Vậy là sau 25 phút mình đã có được nồi cá kho thơm lừng cho cả nhà rồi. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Hương thơm của nước mắm, của cá hòa quyện cùng với mùi tiêu và hành hấp dẫn quá các bạn ơi. Cá thấm vị đậm đà, từng con cá săn chắc không quá mặn, có chút cay nhẹ của tiêu và ớt. Cắn một miếng cá, cảm nhận được vị ngọt tự nhiên của cá cùng với vị mặn ngọt của nước kho rất là bắt cơm. Khi hâm lại, cá càng săn chắc và thấm gia vị hơn nữa. Món cá kho này ăn với cơm trắng hoặc là cháo trắng đều rất ngon nha. Chúc các bạn kho cá thật ngon cho bữa cơm gia đình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nhé. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.